Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với phần thi của thí sinh Huỳnh Ngọc Thái Anh. Xin chào các thầy cô cũng như tất cả các bạn sinh viên. Em tên là Huỳnh Ngọc Thái Anh, em là sinh viên của khoa Công nghệ Thông tin Truyền thông và em là một người thích công nghệ cũng như là em là một người yêu thích truyện tranh. Câu chuyện tranh mà em thích nhất là Doraemon. Vì đối với em, Doraemon là một sản phẩm khoa học công nghệ tuyệt vời. Doraemon có những cái vũ bối thần kỳ mà đối với em là những sản phẩm khoa học công nghệ. Trong đó có hai cái vũ bối mà khiến em rất là tâm đắc. Đầu tiên là chiếc máy ảnh Thaumos, chỉ cần đứng trước chiếc máy ảnh với một cái tách, lập tức chúng ta thể mặc những bộ đồ theo ý muốn chúng ta. Sản phẩm thứ hai chính là một cuốn bách khoa toàn thư thần kỳ. Khi mà chúng ta lập cuốn bách khoa toàn thư này ra, những cái từ khóa mà chúng ta tra cứu nó sẽ được hiển thị lên như một mô hình 3D. Chúng ta sẽ xem nó và tương tác được với nó. Các bạn biết không, những cái công nghệ này không còn là những sản phẩm được hiển thị trong truyện tranh nữa, mà nó đang là những sản phẩm công nghệ đang được đầu tư nghiên cứu bởi những cái hãng công nghệ lớn đứng đầu thế giới như là Microsoft, Google, thậm chí đến tất cả các trường học từ ngoài nước và trong nước. Và nó có tên là công nghệ thực tế ảo tăng cường, Augmented Reality. Vậy công nghệ thực tế ảo tăng cường là gì? Thực tế, nó là một công nghệ cho phép chúng ta hiển thị các mô hình 3D ảo trong máy tính sang môi trường thật một cách tương tác nhất, trực quan nhất mà chúng ta nhìn thấy đó. Đồng thời, nó còn cho phép chúng ta tương tác được với nó như là va chạm, xô đẩy hoặc là di chuyển các kiểu. Và cái công nghệ này nghe thì có vẻ nó phức tạp, nhưng thực tế nếu chúng ta chia nó ra thành 3 phần để phân tích thì nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Đầu tiên, công nghệ thực tế ảo tăng cường cần một thiết bị camera. Chiếc camera này sẽ liên tục theo dõi cái môi trường thật của chúng ta. Nhờ quá trình theo dõi này nó sẽ xác định được mô hình 3D ảo sẽ được hiển thị ở vị trí nào. Giống như khi bạn lật một cuốn sách ra, trên mô hình của một trái đất thì sẽ hiển thị hình 3D trái đất đó. Nó cho chúng ta biết mô hình sẽ được hiển thị ở vị trí nào. Còn việc hiển thị như thế nào và ra làm sao sẽ được quyết định bởi hệ thống thứ hai, đó là một cái hệ thống máy tính. Hệ thống máy tính này sẽ có yêu cầu là có tốc độ xử lý cao, khả năng đồ họa mặt và đồng thời nó có thể xử lý những thuật toán thông minh để cho phép hiển thị mô hình 3D ra ngoài không khí, qua ngoài đời thật. Và thứ ba, chúng ta cần một chiếc điện màn hình. Chiếc điện màn hình này thì có thể là những TV tương tác rất là to để xem những mô hình 3D, cũng có thể là những thiết bị di động rất là nhỏ chúng ta cầm tay như là những smartphone thông minh, thậm chí là những chiếc kính thực tế ảo. Khi mà chúng ta đeo những chiếc kính thực tế ảo này vào, chúng ta có thể xem được toàn cảnh không gian 3D. Lúc này những mô hình ảo sẽ được hiển thị ngoài không gian ở trong không khí để cho chúng ta tương tác. Đi ngược về câu chuyện Doraemon với chiếc máy ảnh Thaumos thì công nghệ này cũng được ứng dụng cách tương tự ngay tại những cái tụ điểm thời trang, những cái cửa hàng thời trang lớn ở trên khắp toàn cầu và nhất ở châu Âu. Lúc này các bạn tưởng tượng rằng một ngày nào đó khi các bạn nữ muốn mua một cái bộ áo thời trang đẹp và muốn thử nhiều bộ quần áo không cần tốn nhiều thời gian, hãy cứ bước vào một tấm gương thật là lớn, đó là chiếc màn hình hiển thị. Lúc này một chiếc camera đang nhìn thấy bạn. Lúc này bạn chỉ có tách một cái, một bộ quần áo ảo sẽ được ướm lên cơ thể của bạn. Bạn thể thay đổi bất cứ lúc nào. Đó là ứng dụng thực tế của chiếc máy ảnh Thaumos. Còn bạn có biết không, cuốn từ điển thông minh bách khoa toàn thư của Doraemon là một sản phẩm công nghệ mà hiện tại đang được ra bán ngoài thị trường. Lúc này bạn chỉ cần có một cuốn sách, bạn mở sách đó ra và quét những cái mã vạch bằng thiết bị camera. Những giải thuật thông minh được lập trình trên chiếc smartphone của bạn có thể giúp hiển thị những cái mô hình này ngoài không khí, hiển thị trong chiếc smartphone và để xem mô hình toàn diện. Rất là tuyệt vời. Những ứng dụng của công nghệ thực tế ảo tăng cường đang một xu hướng phát triển trên toàn thế giới, không chỉ riêng ở Việt Nam mà ở khắp nơi trên châu Âu, ở châu Á, châu Mỹ, vân vân. Và sự phát triển của công nghệ này đem đến những ứng dụng thực tế rất là lớn lao, không chỉ trong y dược, kinh tế, khoa học, công nghệ mà còn rất nhiều lĩnh vực khác nữa. Và sự phát triển của công nghệ này cũng như tiềm năng của nó phụ thuộc rất là nhiều vào sự nghiên cứu ứng dụng của chúng ta, và đó chính là công nghệ thực tế ảo tăng cường. Cảm ơn mọi người.